Đây là con gì? Gà. Gà. Gà thích ăn thóc. Đây là con gì? Mèo. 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 Mèo thường thích liếm lông để bộ lông trở nên mượt mà và sạch sẽ hơn. Đây là con gì? Chó. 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 Chó rất hiếu động nên thích đuổi bắt bóng. Đây là con gì? Vịt. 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 Những con vịt này đang làm gì? Chúng đang kiếm thức ăn đó. Đây là con gì? Trâu. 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 Bé đã từng cưỡi trâu bao giờ chưa?